vào xem có củ dưa hấu là to không mà bán. Đều nhau thế nào, củ thì to, củ thì bé quá. Giá mà củ nào cũng to được như này thì tốt. Hai củ này to thật. Đâu? Chẳng ý lấy hoa không đồng hay nào. Lấy rồi. Mấy bán bao nhiêu đấy? 10.000 bà, ăn củ to thì lấy củ to, ăn củ bé thì lấy củ bé. 10.000 một cân à? Vâng. Nhà anh thử trồng luôn. To hay bé? Cả to cả bé chị ơi. Các chị ơi. Đại. Tiền cân 10.000 thôi ạ. em ơi. Gì nhỉ? Tươi một tí. Lấy cả 15.000 đi.
ơi bày thua ra bán đi. Ôi, mày bấm nhanh chứ. Lại che rồi. Mưa rồi. Bây giờ mưa rồi. Đấy, thuê dọn hàng ai dọn hàng không? Phải, mất phải. Nè, không phải như con nào. Ơi, không trông là bên dưới này đâu. Muốn đâu thì bán được cho ai này. Nhưng mà cái đó là cái gì đấy gọi là lên nhau gọi là Chị ơi, chị lấy cho một cái cây dao đấy, nó khoảng 10 cái. Nó nhảy móc vào cột điện đấy. có cái đèn pin đẹp mà chị nhổ cái xe thì trước anh nổ cái xe ô tô đi sau. Coi là 160.000. Lúc bây giờ người ta cơm chăn nó lỏng ra kiểu mà trong khi đó mình Chỉ mua được mỗi một lọ sơn này thì chắc là sơn mỗi mặt bên ngoài của nhà thôi cho mới. Tết rồi cũng phải sửa sang qua một tí.
đậu này tươi ngon thế. Ngon quá. Mấy hôm nay bận quá quên mất. Mình phải đi xem mấy cái bầu nấm mới được. Không biết là đã treo được chưa nữa. Nấm trắng hết rồi này. Phải mang nó treo lên thôi. Ui đúng rồi, trắng hết rồi. Cái này lọc nấm được rồi đấy.
thu gom rồi để đi trả bảo chủ thôi. Giờ phải đi sửa lại đường dây điện thôi. Thực hiện nguy hiểm quá. Cái cũ này vẫn dùng được, mình cứ tận dụng mấy cái cũ này thôi, còn những cái mới này em trả lại cho người ta.
rồi, chắc để chiều làm tiếp. Bây giờ phải nấu cơm nữa. Nghỉ ngơi tí đã.